All right, class. Let's continue with Unit 23, the changing world. And now we're going to 1.4. Thì chúng ta qua 1.4 đi các bạn. You have to complete the text with suitable words from the box and alternative answers. Alternative answers are possible. Các bạn có thể hoàn thành những cái đoạn text bên dưới này. Bên đây, với những cái từ phù hợp, từ cái hộp này thì có những cái câu trả lời khác nữa, thì đều có thể có những câu trả lời khác nha. Chứ không phải là cứ phải dùng những cái từ này đâu. Nó có thể là những cái từ khác trong cái đống này, theo một cái trật tự nào đó khác. Like it could be different ways to put these words into these 15 blanks, you know. Trong 15 cái khoảng trống này có thể đặt bất kỳ từ này theo cái thứ tự nào đó được. So what do we have here? Shift. The word shift. So first we have the verb to shift. Dịch rời, dịch chuyển. Dịch rời, dịch chuyển. Hoặc là thay đổi. So the noun is shift, the shift. Sự thay đổi. Sự dịch chuyển. Okay, next word is detrimental. We know what the word mental is, right? Mental, it means belong to the mind, thuộc về cái đầu, tinh thần đó. Thuộc về tinh thần. So detrimental means detrimental means it's causing a lot of headaches. Causing a lot of headache, gây rất là nhiều cái sự nhức đầu. Detrimental means like something very bad, một cái gì rất là tệ. Detrimental, gây hại. Causing harm hoặc là gây nhức đầu. Detrimental, it's something that is bad, disadvantageous, something harmful, you know, harmful, something very bad, detrimental. Okay, insurmountable. The word insurmountable. Let me check this word for a while. Just a moment, please. I remember this one, but I just don't know exactly how to explain it to you. Insurmountable is especially of a problem or difficulty. Một cái vấn đề hoặc một cái khó khăn quá lớn mà nó không thể được đương đầu một cách thành công. So something that is a problem or difficulty that's too great that it cannot be dealt with successfully. Những khoản nợ cách xù, những khoản nợ khổng lồ không thể trả nổi. Insurmountable debt. Or insurmountable also means like vượt qua một cách mà vượt mặt mà không thể nào mà đương đầu một cách thành công đó. It's something that you cannot deal with successfully. Insurmountable. Insurmountable. It's vấn đề nhức nhối, không giải quyết được thành công. Vấn đề nhức nhối không giải quyết được thành công. It's an insurmountable problem. It's something and you try to solve it, but you cannot do anything about it. Insurmountable. Okay, several means many. Wait, several is like adverb. Okay, migrant. So next word is the word migrant. It's a person who migrate to another country. Người di cư, người nhập cư. Migrant. If you check this dictionary out, you can see what migrant is. Migrant is a person that travels to a different country or place, often in order to find work. Một cái người mà họ đi lại đến một cái đất nước khác hoặc là một cái nơi khác, thường là để mà tìm công việc. Đó chính là một cái người nhập cư. Migrant. Or in biology, it means an animal that moves from one place to another at different times of the year. Trong sinh học đó là một cái con động vật mà nó di chuyển từ một nơi đến một nơi khác
ở một cái thời điểm khác nhau trong năm, đó chính là con động vật di cư. Di cư. Migrant, di cư, dân di cư. So migration, sự di cư. So the movement from a place to another place to live or to find work. Cái sự mà di chuyển, the movement from a place to another place, từ một cái nơi đến một nơi khác, in order to find work or to live there, để mà làm gì? Tìm kiếm công việc, hoặc là để live there, để sống ở đó. That's migration, sự di cư. Okay, next word is gradual. Gradual. The word gradual means it takes some time, but it's steady. Steady, gradual. Từ từ, chậm rãi. Gradual, từ từ, cứ từ như vậy. Gradual. Gradual. So we have the word a gradual increase. Một sự gia tăng chậm rãi, từ từ. Một sự gia tăng từ từ tiến lên. A gradual increase, increase slowly going up. Okay, next one is host. Host, because H-O-S-T, host. Chứ phải là host đâu nha. Không phải là host đâu nha. Đó là host. A host. A host. Host. A host is someone who invite you in. Một cái người mà mời mình vào nhà, đó chính là người chủ nhà. Someone who invites you into their home. Người chủ nhà. But we have the verb to host. To host an event. Hoặc là to host someone. Cho ở nhờ. To host an event là đứng ra làm tổ chức sự kiện. Là to host an event. To host also means like you allow someone to stay in your home. Mình cho phép một ai đó sống trong nhà mình, đó là host. Okay, next word is refugee. Refugee. G là DZ nha. G. Refugee. Refugee, it's basically dân tị nạn, người tị nạn. Người tị nạn tức là sao? Là một cái người phải chạy trốn khỏi đất nước của họ do lý do chính trị, sợ bị đàn áp, hoặc là sợ bị tấn công khủng bố, hoặc là do sợ chiến tranh. So a refugee is someone who ran away, hoặc là fled their country. Who ran away from, hoặc là fled their country because of war, famine, nạn đói. War, chiến tranh, famine, nạn đói. Persecution, sự bắt bớ, sự bắt bớ, xét xử, or something like that. Refugee. Okay, a refugee, like for example, if you do something very wrong in a country and you run to another country, you are now a refugee. Nếu mình làm cái gì rất là sai ở một đất nước xong rồi chạy đất nước khác, thì là mình trở thành dân tị nạn. Of course, you become a refugee because your host country, cái đất nước mà host mình nó không muốn chứa mình nữa, they don't want to host you anymore, they don't want to keep you anymore. You become a refugee. But most of the time, refugee is because of war, you know. Phần đông các thời gian thì là người ta tị nạn do liên quan đến chiến tranh. Like for example, during the Ukrainian war, for example, during the Ukrainian war, millions of people, hàng triệu người luôn á, millions of people
Millions of people ran away from Ukraine into Hungary, Poland, or other European countries. Trong chiến tranh Ukraine với Nga thì hàng triệu người họ chạy trốn khỏi Ukraine đi vào Hungary, Ba Lan hoặc là những đất nước European khác nha các bạn. That is, so they are refugees. Yeah, họ là những cái người refugees đấy, người dân tị nạn đấy. So the noun form is to seek refuge. To seek a refuge. To seek a refuge. To seek a refuge. Đi xin đi tị nạn. Xin tị nạn. To seek a refuge. Xin đi tị nạn. To seek refuge. Okay, next word is swift. Swift. Swift means very fast. Swift means very fast. Rất là nhanh. Of course, a trend is of course xu hướng, and trendy, you know what it is. And trendy, đang hợp xu hướng. Okay, next word is poverty. You know what poverty is? Nghèo. Sự nghèo. Nghèo có đi với đói không? If people are poor, does it mean that they are starving as well? Yes. Sometimes it does, sometimes it doesn't. Đôi khi có, đôi khi không nha. Nhiều khi họ vẫn có ăn nhưng mà họ vẫn nghèo. Sometimes they still have something to eat, but they are still poor. Poverty only deal with money, you know, how much money you have. Cái sự nghèo nó chỉ liên quan đến tiền thôi. But it doesn't have much to do with if you have something to eat or not. Okay, poverty. It's the noun form of poor, of course. Effect and affected. You know that word, right? Effect and affect. Các bạn biết được effect là danh từ, là động từ. To affect someone. And the noun form is nhớ không affect tu nha, không có chế từ nha. There's no preposition after affect, okay? Okay. And the noun form is effect. Tác động. So we have the word here affected. Affected, bị ảnh hưởng, bị tác động, bị ảnh hưởng. Okay, next word is okay, we have the word host already. Okay, requirement. So to require, có y ngắn R nè. I-R, require. To require something. It means to need something. Cần cái gì đó. To require something means to need something. Cần cái gì đó. So the noun form is requirement. Yêu cầu đòi hỏi. Những yêu cầu đòi hỏi là requirements. Okay, next one, aggravated. You learned this word before. What does aggravated means? Aggravated means to make it worse. Làm cho mọi thứ tệ hơn. To make it worse. Nó sẽ bằng mấy từ gì mà đã học rồi. What word did we use? Aggravated. To make it worse. Nó có những từ nào đồng nghĩa với aggravate mà mình đã học rồi bài môi trường bài trước đó. We learned this word before, something that make it worse, aggravated. Okay, you should watch that video again, okay? Now, ever increasing, có chữ ever này. So ever increasing, what does it mean? Ngày càng gia tăng. Tức là nó cứ liên tục. It means it's continuously increasing. Ever increasing, which means it's increased continuously. It increases continuously. Nó gia tăng một cách mà đều đặn, cứ liên tục gia tăng. Ever increasing.
Okay. Now you have a lot of places to put in there. You actually have 15 places. Okay, let's do this one. Các bạn điền đi. Okay, you have 4 minutes to try to find and fill in, okay? 4 minutes start. 4 phút bắt đầu. All right, let's try to do this one now. So I'll give you the answer. Can you write it down? Các bạn viết vô cái câu trả lời đi. Okay, this is 1.4, and number 1, you can choose several or gradual. Several or gradual. Number 2 is shift. FT, shift. The shift. Shift. Okay, number 3 is insurmountable. Insurmountable. Không phải là Tây Bò nha, không có Tây Bò vậy đó. Table. Insurmountable. Number 4 is poverty. Poverty. Number 5 is affected. Number 6 is migrant or immigration. Migrant. Sự di trú, immigration, migrants là người nhập cư, người di trú, người dân. Number 7 is refugees. Refugees. Number 8 is aggravated. Aggravated. Bị làm cho tệ hơn. Aggravated. Aggravated. Number 9 is host. Host. Number 10 is swift, or you can choose quick as well. Chọn nào được, swift or quick. Number 11 is requirements. Requirements. Okay, number 12 is ever increasing. Ever increasing. Ever increasing. Okay. Number 13 is trend. Number 14 is detrimental. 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 Very bad. Detrimental. Harmful. Number 15 is effects. Effects with S, okay? Effects with S. All right, let's move on to reading it. Bây chúng ta đọc đi. Okay, các bạn đọc từng đoạn nha. Just read each paragraph and then we'll say, okay? Now, Miss Yeo, please. Of vast achievements in science and technology. As vast achievements and as vast achievements in science and technology are announced on a yearly basis, the human population has witnessed gradual changes. Gradual changes, very good. Gradual changes. The shift in attitude. The shift in attitudes. In attitudes towards several towards, issues. Towards several issues of interest, such as marriage and divorce, same-sex marriage, or discrimination, has been drastic. However, yes. However, number 3 is insurmountable. Insurmountable ones, such as a high unemployment rate, homelessness, hai âm schwa đó, hai cái âm yếu hơn đó. Homelessness, an increase in crime rate, or refugee. Number 4 is poverty. Poverty.
have remained difficult to tackle for decades. Decades. Âm đầu nha. Decades. So it's pronounced like decade. Decade. Thập kỷ. Decades. Thập kỷ. Okay, as vast achievement. So the word vast means very big. Achievement. Những thành quả đạt được. Những thành quả đạt được rất là to lớn. Khi mà as có nghĩa là khi mà, hoặc là nó có nghĩa nó là when, khi mà, hoặc là as còn có nghĩa là bởi vì nữa nha. As có thể có nghĩa là when, khi mà, hoặc bởi vì là because. As vast achievement in science, khi mà những cái thành quả đạt được to lớn trong khoa học và công nghệ nó được announce, nó được thông báo lên hàng năm on a yearly basis. On a yearly basis means annually or yearly. Thì quần thể loài người đã chứng kiến, to witness something. To witness something, chứng kiến cái gì đó. Đã chứng kiến những cái sự thay đổi mà từ từ, gradual changes. Những sự thay đổi từ từ. Number 2, the shift in attitude. The shift in attitudes towards cái gì đó. Sự thay đổi về thái độ. Hướng tới cái gì đó. Hướng tới several issues, nhiều cái vấn đề mà hứng thú. Several issues of interest. Những vấn đề hứng thú. Những sự thay đổi về thái độ hướng đến nhiều vấn đề hứng thú. Ví dụ như là về marriage. Marriage là hôn nhân. Divorce. Kéo dài nha mọi người. Divorce là ly hôn, ly dị. Same-sex marriage. We have a same-sex marriage. Hôn nhân đồng giới. Hoặc là sự discrimination. Là sự phân biệt đối xử. So the verb form is to discriminate against cái gì đó. Phân biệt đối xử chống lại ai đó. And discrimination thì tất cả những vấn đề này nó bao gồm là hôn nhân nè, ly hôn nè, hôn nhân đồng giới nè, hoặc là sự phân biệt đối xử nó đã gọi là drastic, rất là thay đổi to lớn luôn á. Drastic, thay đổi to lớn, triệt để. However, insurmountable ones, những cái vấn đề mà nó gọi là nhức nhối khó chịu, insurmountable ones, ví dụ như là a high unemployment rate. You know, employ, right? Thuê mướn người. Unemployment là sự thất nghiệp, sự không có công việc. A high unemployment rate means tỷ lệ thất nghiệp cao. Homelessness. Cái sự không có nhà. Homelessness. It means sự vô gia cư. So people don't have a home to live. An increase in crime rate. An increase in crime rate. An increase in crime rate. Một sự gia tăng về tỷ lệ tội phạm. An increase in crime rate or poverty, hay là đói nghèo, hoặc là sự nghèo, have remained difficult to tackle for decades. Nó vẫn còn rất khó để xử lý cho hàng thập kỷ. To remain difficult to tackle for decades. Vẫn còn rất khó để mà xử lý cho hàng thập kỷ, tại vì nó là những vấn đề mà nó trầm kha, vấn đề mà gọi là rất là khó xử lý luôn á.
Okay, let's continue here. While, okay, read until here. While war and violence raged on. While wars and violence raged on, many citizens Many citizens of affected countries fled to many more citizens of developed affected countries fled to more developed nations. nations in search of a safer and better life. This In led search to of a safe, safe, safer, safe, safe. Âm A nha. Safe. safe In search of a safer and better life. and better life. This led to the This so-called led to the so-called migrant crisis hay là immigration crisis. immigration crisis in the beginning of the 21st century, where millions of refugees When millions of refugees millions of refugees were found to cross the borders illegally to get into Europe. Mhm. This aggravated. Number 8 is aggravated. Nhưng mà Aggravated. first syllable. This aggravated. The unemployment problem and resulted in increased crime in the host countries. House countries, to the point that many To the point that many right-wing political groups demanded swift action. swift action. Đó là within a short time. To the point that many right-wing political groups demanded swift action. To the point that many right-wing political groups GHT right-wing political groups demanded swift action within a short time. Within chữ thở thẻ lưỡi within a short time. Discrimination in the workplace on the streets was quite common, sometimes erupting into mistreatment or street fights. Into mistreatment or street fights. Or street fights. Street fights. Fights. Nó phải mạnh hơn GHT, mạnh lắm. GHT is stronger. Fights. Street fights. Alright. While, trong khi war and violence, trong khi chiến tranh và bạo lực. War and violence, những cuộc chiến tranh và bạo lực, nó rage on. Cái chữ rage là phẫn nộ á, thì rage on ở đây có nghĩa là gì? Khi mà những cuộc chiến tranh và bạo lực cứ diễn ra, war and violence rage on, những cuộc chiến tranh và bạo lực cứ diễn ra, many citizens of affected countries, nhiều công dân, citizens, công dân, những công dân của những cái affected countries, những đất nước bị ảnh hưởng. Affected countries, những đất nước bị ảnh hưởng. Fled to flee. You have the word to flee. To flee, fled. To flee, fled.
It means, what does it mean? To flee, to flee a country, chạy trốn một đất nước. Chạy trốn khỏi một đất nước. But you also have to flee to. To flee to là chạy tới đâu, chạy trốn tới đâu. So they fled to more developed nations. Họ chạy trốn đến những cái đất nước phát triển hơn. In search of a safer and better life. In search of a safer and better life. Để tìm một cuộc sống an toàn và tốt đẹp hơn. This led to the so-called. Cái này nó dẫn đến một cái gọi là so-called. So-called. Gọi là, được gọi là, cái này thì dẫn đến một cái được gọi là the immigration or the migrant crisis. Sự khủng hoảng về nhập cư hoặc là di cư, từ khủng hoảng về di cư. Ở cái lúc đầu của thế kỷ 21, nơi mà hàng triệu những người refugee, hàng triệu những người mà dân tị nạn á, đã được tìm thấy trying to cross the border. To try to cross the border. To try to cross the borders. Họ cố gắng gì? Họ cố gắng băng qua những cái đường biên giới một cách illegally. Illegally. So illegally, một cách bất hợp pháp. Một cách bất hợp pháp để tìm vào châu Âu. This số 8, number 8 is this aggravated the unemployment problem. Điều này làm cho tệ hơn cái vấn đề mà thất nghiệp. Tại vì cái đất nước, mấy nước châu Âu nó cũng có vấn đề thất nghiệp của riêng nó. Those European countries, they have their own unemployment problem as well. So this aggravated the unemployment problem. Cái điều này nó làm tệ hơn cái vấn đề thất nghiệp luôn. And resulted in increased crime. Increased crime. Tội phạm gia tăng. In the host country, ở những đất nước mà họ chứa chấp á, những cái đất nước chứa chấp á, in the host country. The host countries, những đất nước mà chứa những người nhập cư. Okay. To the point that cái gì đó, đến cái mức many right-wing political groups. So we have politics, right? The word politics. The word politics means chính trị. Thật sự chính trị nó không có nghĩa gì mà cao siêu đâu. Nó chính là những cái mà ảnh hưởng cuộc sống hàng ngày của mình thôi. So politics are the things that affected your daily lives. Things that affects your daily life. Chính trị thực sự nó chỉ là những cái như là giá đường, giá sữa hôm nay là bao nhiêu, giá xăng dầu hôm nay là bao nhiêu. Đó chính là chính trị. That these basically the price of goods, the price of petrol, the price of your meals every day. That is politics. Nó chẳng có gì phải to tát cả. It doesn't have to be something big, you know. So political is an adjective. Political party, đảng phái chính trị. Political party, cái chữ party này không nghĩa là bữa tiệc đâu, nó nghĩa là đảng phái. The word party here means the group of people. A group of people. A group of people sharing the same political view. Quan điểm chính trị của họ giống nhau thì họ hình thành một cái đảng. Nó cùng xem một quan điểm chính trị. Like we have the right wing and left wing
cánh tả và cánh hữu. So tả là bên trái, hữu là bên phải. So we have left wing là cánh tả and right wing là cánh hữu. So what does it mean right wing and left wing? To a lot of Vietnamese, this is a very new concept. Đối với người Việt thì đây là một cái khái niệm rất là mới luôn, tại vì chúng ta đâu quan tâm mấy đến chính trị đâu. Because Vietnamese people don't often care about politics. But left-wing people, they believe in what? Left-wing people believe in first, human rights. Những quyền con người. Tôi có quyền gì? Tôi phải có được những cái quyền gì? Human rights. They believe in freedom, sự tự do. They believe in what else? Acceptance, sự chấp nhận, chấp thuận, sự chấp nhận, acceptance. They believe in what can I say? Allowing more people into the country. Cho nhiều người nước ngoài vào đất nước chúng ta. Đó chính là left wing á. Bên cánh tả người ta thường nghĩ là phải như vậy. Tôi đòi hỏi phải có quyền con người, phải có dân chủ. Left wing people often ask for something called democracy. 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 Dân chủ. Mà người ta không hiểu thấy dân chủ là gì. So basically, democracy means everybody has a say, có tiếng nói. When it comes to making decision. Dân chủ tức là mỗi người đều có tiếng nói. Tôi đều có quyền tôi nêu tiếng nói của tôi khi mà nó liên quan đến chuyện mà quyết định một cái gì đó liên quan tập thể. Ví dụ như bây giờ thầy muốn đổi giờ đi thì thầy phải hỏi tất cả lớp. Đó chính là dân chủ. Democracy means when everyone has a say when it comes to making decision. For example, if I want to move this class to another time, I have to ask the whole class because I want democracy for this class. Nó chỉ đơn giản là vậy thôi. Democracy is very simple like that. Okay. That's left wing, okay? How about right wing? Right wing people believe in hard work, làm việc chăm chỉ. Họ tin vào cái gì? Làm việc chăm chỉ, hard work. Old values, những giá trị cũ. Những giá trị cũ và truyền thống. Old and traditional values. And what do they believe in? To protect the country. To protect the country against outside influences. Bảo vệ đất nước khỏi những ảnh hưởng từ nước ngoài, ảnh hưởng từ bên ngoài. Đó, mọi người thấy hai bên khác biệt không? You see the two different sides, right? Right-wing people want to protect the country against outside influences. Left-wing people, they want people in. Bên cánh hữu thì là muốn bảo vệ đất nước, còn những thứ bên ngoài có muốn người nhập cư vô. Left-wing, cánh tả thì lại muốn là đưa vào đi, cứ đưa vào đi, chẳng có gì đâu. So in here, to the point that many right-wing political groups, đến cái thời điểm, đến cái mức mà nhiều cái nhóm chính trị cánh hữu đã đòi hỏi là swift action. We demanded swift action. Chúng tôi đòi hỏi phải hành động nhanh chóng. We demanded swift action. Within a short time, trong một khoảng thời gian tương đối ngắn. Thì sao? Discrimination in the workplace, cái sự discriminate, cái sự mà phân biệt đối xử ở nơi làm việc. Discrimination in the workplace.
And on the streets, và trên đường phố luôn nha. And on the street was quite common. Cái sự phân biệt đối xử tức là tôi phân biệt. Oh, dân địa phương kìa. Oh, dân nhập cư kìa. It means people will discriminate. Oh, you are a foreigner. Oh, you are an immigrant. You are not a local here, right? You are not a local. Bạn không phải You are dân China. bản địa. Sorry? You are China. Yes, in Vietnam, people will be like, are you a Chinese? Or are you Vietnamese? That is a discrimination, yeah. Đó là một cái sự phân định, nhưng mà có thể hiểu là sự phân biệt đối xử. Well, sooner or later, discrimination against Chinese will be even worse, I believe, if they keep behaving like that. If they keep behaving like that. Nếu mà họ cứ liên tục mà hành xử như vậy, the discrimination against them, cái sự phân đối xử chống lại họ, will be worse, sẽ tệ hơn. Okay, sometimes erupting into mistreatment. To erupt, phun trào ra, hoặc là nó bùng nổ ra. To boom, explode. To explode, bùng nổ ra. To erupt. Đôi khi nó bùng nổ ra thành cái sự mistreatment. Treatment, y kéo dài nha. Treatment, treatment, sự đối xử hoặc là sự điều trị. So, mistreatment means sự đối xử tồi tệ. Bad treatment, you know. Đôi khi nó bùng nổ thành cái sự mà đối xử không ra gì, tồi tệ, hoặc là street fight. Những vụ đánh nhau trên đường phố. Alright, let's continue. Thấy rồi. Vậy là, okay, let's read this one. Em đọc hết phần còn lại. Yes. As requirements for jobs. Requirement, y ngắn R. Okay. Y ngắn R. I-R. Okay, let's remember. I plus R is ire. I plus L is IO. IO hay là ire. Okay. Requirements. As requirements for jobs. As requirements for jobs are becoming tougher. Cái chữ GH đầu là âm F nha. GH is F. tougher. So tougher and tougher. Tougher and tougher. Landing us a decent job. A decent job. A decent job has become similar to getting into an area. Arena, đấu trường. Arena. An arena and fighting as a gladiator. An arena and fighting as a gladiator. Gladiator against. Gladiator. And fighting as a gladiator against many other fighters. Against many other fighters. This explains. Explains. This explains the ever increase. Chứ tại vì từ e đúng không? This explains the ever increasing number of the unemployed. This explains the ever increase. The ever increasing. The ever increase. The number of the employed in many regions. Unemployed. Cái nguyên tắc đọc ID sao? Bây giờ thầy nhắc lại quy tắc đọc ID nè. Bây giờ cái quy tắc đọc ID như thế nào? Nó có bây giờ nếu mà cái ký tự cuối là chữ T hoặc là D thì đọc là it. Ví dụ wanted hoặc needed. Còn lại á, đặt ngón tay lên cổ. Nếu mà cái âm cuối nó rung lên thì đọc là âm j. Còn nó không rung, nó bật cái thì là âm t. Ok.
I'm just trying to explain like the how to pronounce ed sound. Okay, but if you have followed my video from the very beginning, you should be able to know this already. Now, Yes, sir. the number, okay, this explains the ever-increasing number of the unemployed. Number of the unemployed in many regions. Unemployed, nó không có rõ chủ đề vậy đâu. Unemployed in many regions around the world. In many regions around the world. Region. In many regions around the world. In many regions around the world. World. Nhìn chó kêu đó. World. Around the world. Around the world. Fortunately, every cloud has a silver lining. Fortunately, every cloud has a silver lining. Has, đừng có lên giọng em. Has, chứ phải là has. Has. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. Silver has a silver lining. Has a silver lining. Silver lining. No, as this silver lining. Silver lining. As this sparks a. As this sparks a trend. A trend of young people going to business. A trend of young people going to business or become self-employed. Becoming self-employed. Becoming self-employed. Employed. Nó chỉ là D thôi. Employed. Tại vì là oi nó sẽ rung lên. Employed. Okay, becoming self-employed. Therefore, the stressful and underpaid pattern of being employed by companies might become a thing of the past. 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 However, it remains to be seen. It remains to be seen whether this rapid shift in job choice. This remains to be seen whether this it remains to be seen whether this rapid shift in job choice. Whether this rapid shift in this job rapid em đầu. This rapid shift in job choice will have rapid shift in job choice will have detrimental will have detrimental or beneficial. Detrimental or beneficial. Thảo cái là cái âm xoa, cái âm yếu hơn á. Detrimental will have detrimental or beneficial effects on people and countries. On people and countries. Okay, you need to practice more. Right? You need to cẩn thận mấy âm cuối và độ dài ngắn của âm đó nha. Và nhấn âm máy đó nha. You need to be careful with your pronunciation. The ending sound, âm cuối. How long the words are. Cái từ đó dài, cái kéo dài không. The stress pattern in the same word. Cái stress pattern, cái phương cách mà nó nhấn vào chỗ nào trong một cụm từ. Okay. As requirements for jobs are becoming tougher and tougher. Requirements for jobs. Khi mà những cái đòi hỏi cho công việc nó đang trở thành ngày càng tough, ngày càng khó nhằn hơn, ngày càng khó chịu hơn.
to become tougher and tougher, ngày càng khó hơn. Landing a decent job, động từ to land nha, hạ cánh an toàn, có một công việc ổn định. To land a decent job, có được một công việc đàng hoàng. Has become similar to getting into an arena, nó trở thành giống như là đi vào một đấu trường vậy đó. To get into an arena, đi vào đấu trường vậy đó. And fighting as a gladiator. AE nha, gladiator. And fighting as a gladiator, đấu như là một đấu sĩ vậy. Fighting as a gladiator against many other fighters, đấu chống lại nhiều cái người mà fighter, nhiều cái đấu sĩ khác. So fighter and gladiator is very similar here. Hai từ nó gần đồng nghĩa nhau. Thì cái đoạn này nó miêu tả gì? Cái sự khó khăn của chuyện kiếm một việc làm. This part describes how hard it is to find a good job, right? Điều này giải thích, this explain the fifth 12 it's the ever increasing. Explain the ever increasing number of unemployed in many regions. Điều này giải thích cái sự mà con số ngày càng gia tăng của những người thất nghiệp. The ever increasing number of the unemployed in many regions around the world. Điều này giải thích cái số lượng những người thất nghiệp ngày càng gia tăng ở nhiều cái vùng trên khắp thế giới. Fortunately, luckily, may mắn thay, every cloud, Phật ngữ nha, every cloud has a silver lining. What does it mean? Mỗi đám mây đều có một lớp đường viền bằng bạc. Tức là sao? Mỗi cái vấn đề khó khăn nó đều có cái sự may mắn, cái sự điểm tốt của nó. Trong cái rủi có cái may. It means that in a bad situation, there are always good things as well. In every bad situation, there might be good things as well. Trong cái tình huống xấu nào đi nữa thì cũng có thể có những điều tốt nữa. Every cloud has a silver lining. As this sparks to spark. Động từ to spark là dấy lên, đánh lửa lên, đánh lửa lên, kích hoạt lên. It means activate, you know. This sparks a trend. Nó đã kích hoạt lên, dấy lên một cái phong trào. To spark a trend among hoặc là of young people doing something. Dấy lên một phong trào, một xu hướng của người trẻ làm gì đó. Đi vào làm doanh nghiệp, go into business, or becoming self-employed, hay là trở nên là tự thuê mướn bản thân, tức là làm tự do. To become self-employed, it means to work freelance, you know, làm tự do, không có chủ là ai đó. Like me, for example, I'm a freelancer. I am a self-employed person. Tôi là một người self-employed, tự thuê mướn bản thân. Therefore, vì lẽ đó, the stressful and underpaid pattern, under là dưới, paid là việc được trả lương mà quá thấp. The stressful and underpaid pattern of being employed by companies. Cái pattern là cái phương cách thông thường của chuyện căng thẳng và bị trả lương thấp của việc làm cho những công ty có thể trở thành một thứ của quá khứ rồi. Tức là chuyện bây giờ nó không còn như vậy nữa.
A thing of the past. A thing of the past. Một thứ đã qua rồi. Một thứ đã qua rồi. Bây giờ là lịch sử, một thứ đã qua rồi, nó không còn nữa. A thing of the past, it means it no longer is something popular. Nó không còn popular, nó không còn thông dụng nữa. However, it remains to be seen. Có rất là nhiều cách nói nè. It remains to be seen whether something vẫn còn phải xem xét nếu mà cái gì đó. It remains to be seen, vẫn còn phải xem xét liệu mà nếu mà this rapid shift in job choice, this rapid shift in job choice, sự dịch chuyển về sự lựa chọn công việc, sự dịch chuyển mà rất nhanh chóng, sự dịch chuyển rất nhanh chóng về sự lựa chọn công việc này sẽ có những cái beneficial effects hoặc là detrimental effects, sẽ có những tác động mà có lợi hoặc là có hại lên trên con người và những đất nước. So we have the word effects here. We have detrimental or beneficial effects on cái gì đó, những tác động tiêu cực hoặc có lợi hoặc là tích cực đó, lên trên cái gì đó, on people and countries, lên trên con người và đất nước. Alright. Is it hard to understand, class? Có hiểu không? Dạ hiểu. It's actually easy, right? It's not too hard. Okay, let's go to globalization. And let's see. If I am fast, I can finish. I can probably. Let me try to finish as much as I can. Okay, let's go to globalization now, class. Để chúng ta vào phần khác nào. Globalization. Like I have already explained what globalization is in the last video or last class. Increase of the trade. Mình đã giải thích cái globalization, sự toàn cầu hóa là gì ở trong cái video trước rồi. So, Miss, you read this one. Globalization is the increase of trade around the world. Globalization is the increase of trade around the world, especially by giant companies and corporations operating in many different countries. It results in the available foods and services. Available food and services. In the available foods and services or social and cultural influences. Cultural. UL đọc là UL cultural. Social and cultural influences. Gradually becoming similar everywhere. Okay, sự toàn cầu hóa nó được nói là nó có nhiều định nghĩa lắm. There are several definitions of globalization. But here, toàn cầu hóa là sự gia tăng của mậu dịch, tức là buôn bán kinh doanh đó, trên khắp thế giới, tức là con người ta ngày càng kinh doanh buôn bán với nhau nhiều hơn. Đặc biệt là bởi những cái công ty rất là giant, rất là khổng lồ và những cái tập đoàn corporations, họ operating, họ vận hành hoạt động ở nhiều đất nước khác nhau. Điều này dẫn đến cái gì? This result in the available food and services. Điều này dẫn đến những cái món ăn, những đồ ăn có sẵn và những dịch vụ có sẵn. Hoặc là social and cultural influences, những sự ảnh hưởng về mặt xã hội và văn hóa. Nó từ từ nó trở nên, nó ngày càng giống nhau ở bất kỳ nơi nào. So basically, you can see that every country is becoming very similar these days. Tất cả các nước, mỗi đất nước bây giờ nó ngày càng trở nên giống nhau là do cái globalization đó các bạn. Đến đâu cũng có thể kiếm được một vài thứ giống nhau. Và nó thực sự không có cái sự khác biệt nào lắm. So if you go around in many countries, it's very similar everywhere. Okay, let's do 1.5 now. Answer these questions. So Mr. Nghiêm, do you recognize these brand names? Em có nhận ra được những cái nhãn hiệu sau đây không?
Adidas, Hugo Boss, Pepsi, Coca-Cola, Versace, Versace, Versace. Versace. This is Italian. You can check it out how this one is. I don't think it's in there yet, but it's Versace. Nhưng không hai á. Second syllable. Versace, Gucci, Sony, Nike, Nestle. Nestle. Okay, do you recognize these brand names, Nghiêm? Yes, there are a lot of famous brands. I think Adidas is produce What do they new produce? shoes. What do they produce? Produce shoes. Yes. And Hugo Boss. Yes. I think Pepsi, Coca-Cola. Okay. Do you remember some of the products that they make? Em có nhớ những cái sản phẩm họ làm không? What do they make? Adidas Yes. produce shoes. Shoes. Yes, shoes. But they don't only produce shoes, they produce something else too. Phần đông Adidas là tạo gì? Đồ thể thao. Most of the time they make sport shoes and sport clothes. Sport clothes and shoes. Okay. How about Pepsi and Coca-Cola? What do they mainly make? They I think Coca-Cola. I think Coca-Cola is produce many drink. Yes. Many drink. For example, soft drink. They are soft drinks, right? Nước uống nhẹ tức là nước ngọt á. So soft drinks, basically we have Coke, Coca, Coke. What else? Mirinda. Yeah, we have okay, Coca-Cola. I think they also make like mineral water as well. Bottled water, nước đóng chai. Bottled water. Okay. Okay, how about Versace and Gucci? You know, okay. Do you know what Versace and Gucci make? I know recognize that's brand name Versace. I think perform. Sorry? Okay. What do they produce? They produce perfume. Perfume, right? Perfume. Perfume, đúng rồi. Còn có sản xuất ra nước hoa nữa. Nhưng mà nổi tiếng nhất là túi xách. Yes. I think the most important products they make is designer bags. Những túi xách của nhà thiết kế. Mấy cái đó mắc lắm nha. But designer bags are extremely expensive. Expensive brand. Very expensive. Yes. Okay. But what else do they make? And the Gucci. Gucci. It's okay, Gucci. Gucci. What do they make? And make the same brand Adidas. Clothes. Yeah, maybe clothes and something like that. Yes. Okay, how about Sony? What does Sony make? This brand Sony that make telephone and laptop. Sure. Telephone? No. Really? Television. I think TV. Television. Yeah, TV, television. No. I think have the telephone. They không có chữ H nha, cái chữ có tiếng Việt there is there are nha. Remember, it's there is there are. If you want to say something exists, mình muốn nói cái đó hiện hữu, mình dùng there is there are.
So, hoặc là they make telephones as well. They make telephone as well, and But television. I think mainly television. Television. And các thiết bị về âm thanh nha. And sound system. Sound system. Những hệ thống âm thanh, sound systems. Okay. Nike. How about Nike? And Nike, same brand Adidas and Gucci. Have the clothes also. Have no. Them produce. They make. Let's say they produce or they make. They make clothes. Yes, they make clothes. Yes, but clothes. most of the time we know. And shoe. Yes, it's the most famous product from Nike. Yes. Shoes. Sản phẩm nổi tiếng nhất từ Nike là cái shoes. Yeah. Shoe. Okay. So, Miss Yeo, do you know Nestle? Yes, I know. I do know. Okay. What do you know about Nestle then? I think the most famous thing is coffee. And really? Yeah, I think so. And different types of drinks. Like chúng ta có rất nhiều sản phẩm mà đồ uống từ cái công ty Nestle này. Like Nestle also produce a lot of bottled water as well. Nước đóng chai. Bottled water. Họ có sản xuất rất là nhiều cái cereals là ngũ cốc á, ngũ cốc dinh dưỡng á, cereals. They make a lot of cereals. Nestle. Then they make a lot of things for children products as well. Những sản phẩm cho trẻ nhỏ. Children products. Okay. All right. Can you name? Okay, Miss Yeo, can you name the countries or nations these companies are from? Em có thể nói cái tên cái đất nước mà những công ty đến từ đâu? I'm not sure, but I will Okay, guess. try it. Just try it. Thử đi. Yeah. Adidas is from America. Okay, anyone have other ideas? Có ai có ý tưởng nào khác không? Let me search. Coca-Cola is not from US. Coca-Cola is USA, yes. Pepsi? Sony, Japan, yes. Gucci, Italy. Gucci. It's from Italy, yes. How about Versace? No. Versace, Italy as well. Of course. They are competitors. Họ là những người competitors. Đối thủ cạnh tranh của nhau đấy. So, they compete with each other. Họ cạnh tranh với nhau. They compete with each other. They are Italians. Okay. But you don't know where Hugo Boss is or where Nike is? Okay, let's find out. From Germany. Of course. Adidas. Did you check it out? Well, Adidas. Oh, no. Definitely. Because I'm using a website, I'm using the IP from Taiwan. That's why the result is in Chinese, you know. But Adidas, look at this one. It's a German multinational corporation, một tập đoàn đa quốc gia của Đức. So Adi actually come from the word Adolf, and Das come from the name Dassler, Adolf Dassler. That is the name of their founder, Adolf Dassler, you see. Well, and there's a rumor, có cái lời đồn đó chính là Adidas đã tạo ra giày cho lính Đức hồi Chiến thứ hai á. There's a rumor that Adidas made shoes for the German army during World War II, and also Hugo Boss too. Adolf Hitler. Yes, that's that's a thing. Yeah. Okay. How about Hugo Boss?
Hugo Boss made a lot of good clothes, very beautiful clothes, high quality clothes. High quality clothes. Những cái đồ mà chất lượng rất cao nha. Hugo Boss, Germany as well. How about Nike? Oh, well, check Nike. Nike from America. Yeah. It's an American multinational corporation. Footwear, you see. Đồ để mặc vô trong cái chân, tức là footwear, basically shoes. Okay, it's American. All right. So let's go to number 3 now. Do you know any product or brand from Vietnam, from your country, that is popular? So look at the word popular. Được nhiều người sử dụng. Hoặc là được nhiều người biết tới. It's well known. Popular means many people use it. Nhiều người xài nó, sử dụng nó. Well known means many people know about it. Nhiều người biết về nó, thì là well known. So, Rice. Hải, you know any products from Vietnam? Yes. I think product. Yes. Rice ST25. Rice ST24 and ST25. Hai cái mẫu đó là hai cái mẫu mà gọi là ngon nhất luôn rồi đó. ST24 and 25 is like very, very good quality from Vietnam. Vinamilk. Are you sure it's well known in other countries? Có chắc không? Có chắc là nhiều người nước biết đến là Vinamilk không? I'm not so sure, okay? I think so. Okay, but yeah, we know Vinamilk. It's big and they have a lot of products, but the quality is not great. Chất lượng không tốt gì đâu. It's not that great. Okay, one country I'm sure that is popular, you know, Viettel, right? Yes. Viettel made a lot of what? They made a lot of communication. They made a lot of communication systems. Những hệ thống thông tin liên lạc in Africa, in Laos, in Cambodia as well. Thật sự ở lên Lào, Cambodia là Viettel được biết đến nhiều lắm á. Ở châu Phi cũng vậy, họ là viễn thông quân đội mà. Họ giúp cho những cái người dân ở châu Phi có thông tin liên lạc, có hệ thống để mà có thể gọi điện, vân vân. Of course, Viettel is an army company. So basically, they work with efficiency. They work with high work ethics. Đạo đức nghề nghiệp cao. High work ethics and efficiency. Hiệu suất cao. High efficiency. Of course, if you ask the army to do things, of course they have discipline. Họ có cái discipline. Đương nhiên là có kỷ luật làm được một thứ. They have discipline. They can do a lot of things. Okay, how about products? You know Vinamilk, right? Yes. This one. You know this one, right? It can be found in a lot of countries too. And G7 coffee. You know this one? Yes, this can be found in many countries as well, especially in Europe. Okay, sometimes I was in Hungary in 2010, 2011, and I found pomelo. I found pomelo in the supermarket in Hungary, and they say made in Vietnam. Yeah. Thật sự là bưởi Việt Nam á. Yeah, xuất khẩu châu Âu rồi. All right. Now, do you know any products from Vietnam that is popular in other country? I think Mobifone and Vietcombank. Wait, Vietcombank? Really?
Are you sure Vietcombank? I think so. Chọn cái ngân hàng không có khách hàng đó. That bank, oh my God, their service is not that great. I mean, okay, I trust you, okay? Okay, but seriously, I don't think Vietcombank. Okay, they might be a very big national bank, nó là những ngân hàng nhà nước mà national bank, but I don't think they are that well known in other countries. Okay. Anyway, let's do listening, shall we? Chúng ta làm listening nha. Okay. 1.6. Listen to audio file 23B. Two people, Adele and Ben, are discussing globalization. Hai người tên là Adele và Ben đang tranh luận về cái chuyện toàn cầu hóa. Who expresses the following opinion? Các bạn sẽ nghe là ai biểu đạt những cái ý sau đây. So number one, globalization could harm the number of choices people have. Sự toàn cầu hóa có thể gây hại cho số lượng sự lựa chọn mà con người ta có. Tức là bằng cái chuyện gì? Sẽ có ít lựa chọn hơn. There will be less choices to choose from. There will be less and less choices. Sẽ có ít sự lựa chọn hơn. That's what it means, you know. Globally. Okay, number two. Companies that operate and sell goods in many countries are replacing many small restaurants. Những công ty mà vận hành và bán sản phẩm ở nhiều đất nước đang thay thế nhiều nhà hàng nhỏ. Tức là sao? What does it mean? It means many small restaurants are disappearing. Nhiều cái nhà hàng nhỏ bây giờ đang biến mất. Dần dần. Number three, globalization can help people who live within a small area. Can help people who live within a small area. Toàn cầu hóa có thể giúp những người mà sống trong một khu vực nhỏ. Okay, next one. Globally, về mặt toàn cầu, many workers are required to work in different countries from where they are from. Trên toàn cầu, nhiều người làm công được yêu cầu phải làm việc ở những đất nước khác với cái nơi mà họ sinh ra hoặc đến từ đó, đến từ đâu đó. Tức là bị bắt đi nước ngoài làm việc hết. Like many people, they have to work abroad, you know. Many have to work abroad. Đi làm nước ngoài làm việc. Thì các bạn xem là ai, Adele hay là Ben, biểu đạt những ý tưởng sau đây. You have to listen and see who expresses the following opinions. Okay, number 5. People bring their O-N nha. Cái từ này cứ sai hoài luôn á. O-N.
People bring their own way of life and way of behaving or belief with them. Con người ta đem cái lối sống và cách hành xử hoặc niềm tin của riêng họ khi họ đi nước ngoài sinh sống làm việc. When they go abroad to work, they bring their own way of life and way of behaving or belief with them. Khi họ nước ngoài, họ đem theo cái cách họ sinh sống, cách họ hành xử hoặc cách cái lòng tin tôn giáo hay lòng tin gì đó của họ đi kèm với họ. Number 6, people can enjoy food and products. People can enjoy food and products from many different cultures today. Ngày nay con người ta có thể hưởng thức thức ăn và những sản phẩm từ nhiều nền văn hóa khác nhau. So it means that you can taste food from Korea, you can taste food from France, Germany, Britain, America, Japan, Africa, everywhere. In Vietnam even. Có thể ăn nhiều đồ ăn các nước khác nhau ở Việt Nam chẳng hạn. Hoặc là muốn kiếm sản phẩm gì cũng dễ dàng. Or you want to find goods anywhere, you can find it easily. Number 7. Due to having complete control over certain markets, big companies are causing small brands to disappear. And people will look the same as each other. Do là có sự kiểm soát hoàn toàn luôn lên nhiều thị trường, lên nhiều thị trường, lên một số thị trường chứ. Nhiều công ty lớn đang gây ra cho nhiều nhãn hàng nhỏ phải biến mất và con người ta sẽ nhìn y chang nhau. Nói về cái chuyện mà nhiều công ty độc quyền á, it means that many companies they have a monopoly. Có sự độc quyền. Have a monopoly over cái gì đó, có sự độc quyền trên cái gì đó. You know, mono là một, right? Pole là cái cực, một cái cột. Chỉ có một cái cột thôi, một cái cực thôi, một thái cực thôi. There's only one thing to choose, monopoly, độc quyền. Okay, number 8. People will not lose their sense of belonging to their own country. Con người ta sẽ không có mất đi cái cảm giác thuộc về đất nước của riêng họ, tức là cái bản sắc dân tộc. So it means that who they belong to, where they belong to, that is their sense of belonging to their own country, you know? Okay, number 9, travelers. Travelers prefer to see unusual and interesting things rather than just the symbol or logo, cái logos used by large companies. Những người đi lại, những người du lịch thường thích nhìn thấy những thứ thú vị và lạ thường. Unusual là lạ thường nha. Unusual is a neutral word.
Nó là một cái từ trung tính, không tốt, không xấu. Lạ thường, and unusual. Thường thấy những thứ thú vị và lạ thường. Thay vì chỉ có những biểu tượng hoặc là cái logo được sử dụng bởi những công ty lớn. So it means that they don't want to see McDonald's, the big M. Không muốn thấy McDonald's nữa. They don't want to see like Pepsi, Coca-Cola or these symbols everywhere in the world. Họ không muốn thấy cái biểu tượng lớn đó bất kỳ nơi nào thế giới nữa, mà chỉ muốn thấy cái này lạ. It means they want to see unusual and interesting things instead of like McDonald's, instead of like KFC or something like that, you know. Đó là lý do tại sao mấy bạn Tây ở Việt Nam họ có chui vào hang cùng ngõ hẻm nào cũng chui vào được. Tìm những thứ lạ lạ. So that means like many people traveling, they seek unusual things, even in small alley. Dù là những cái hang cùng nhỏ hẻm nhỏ xíu nào cũng vô được đó. They seek unusual things even in small alleys. All right, that's the first thing you need to listen to, okay? Who expresses the following opinion? Các bạn phải nghe kỹ. Ai biểu đạt những cái ý tưởng này? Adele or Ben? And then 1.7, you have to listen to the audio files 23b again and write the synonyms, từ đọc nghĩa, of the words or phrases involved in exercise 1.6. Tức là các bạn phải nghe lại và tìm xem là trong bài họ sử dụng những cách nói nào để thay thế mấy cái chỗ in đậm ở trên đây. All right. And then 1.8, you need to listen to audio file 23b again and answer the following questions. Sau đó 1.8 các bạn phải nghe lại thêm một lần nữa và trả lời cái câu hỏi sau đây. Okay. Number 1. Ben is afraid that food and drinks would become generic. Generic. Những âm hai chứ. Second syllable. Generic means những cái gì mà nó thường quá. Generic. It's similar. It's something that is not usual. That is something that is too normal. Everyone has it. Ok, một cái gì nó thường quá, nó chẳng có cái gì đặc biệt cả. Generics. Generic. It's thường quá, không có gì đặc biệt. There's nothing special about that. And tasteless. Taste có vị thì tasteless là vô vị. It doesn't taste anything. Tasteless. Ben is afraid that food and drink will become generic and tasteless in the near future. Ben sợ rằng đồ ăn thức uống sẽ trở nên là quá thường, nó chẳng có đặc biệt cả, và nó vô vị trong một tương lai gần. True, false, or no information. Các bạn sẽ xem là đúng, sai hay là không thông tin chuyện này. Number 2. Big companies can use their power to persuade people to change their taste, to use their products more. Những công ty lớn có thể sử dụng cái sức mạnh của họ, their power, to persuade people to change their taste. Persuade or convince to change their taste. Thuyết phục con người ta thay đổi cái taste, cái vị của họ, thay đổi cái khẩu vị của họ, hoặc cái gu của họ. Có thể ép người ta thay đổi cái khẩu vị của họ. To use their products more, để sử dụng những sản phẩm của họ nhiều hơn. Alright. Number 3. Fast food in a country might be different from another. Cái đồ ăn nhanh á, fast food
thức ăn nhanh ở một đất nước nó có thể nó khác biệt từ những đất nước khác. So it means like fast food in Vietnam can taste different from fast food in Taiwan or fast food in America or fast food in Europe, you know. Trà sữa đã khác rồi, chắc fast food cũng khác đấy. Milk tea in Vietnam tastes different to milk tea in Taiwan, you know, or other countries. So maybe fast food is different. Maybe thôi nha, không biết được. Number 4, it's common. Rất là thông thường, It's common. Thông thường có thể thấy được những công ty từ nhiều đất nước nó merge together these days. Rất là thông thường nó dành cho những công ty lớn từ nhiều đất nước khác nhau, nó hợp lại cùng nhau ngày nay, tức là hợp lại thành một cái gì đó lớn hơn. To merge together, hợp lại cùng nhau, tức là họ hợp lại thành một cái gì đó lớn hơn. So it means they merge together to become something bigger companies. Đây là một cái điều thông thường. It's common to see big companies from different countries merge together these days. Number 5, Ben implied. To imply something. Có hàm ý là. Ben implies that, có ý là his Vietnamese co-workers don't share food with him, and it is because of culture. Ben có ý là những người đồng nghiệp người Việt Nam của ông không có chia sẻ đồ ăn với ông. Và đây là bởi vì cái văn hóa nó vậy. And it's because of culture. Number 6, small local companies cannot produce high quality clothes such as multinational. Small local companies, những công ty địa phương nhỏ không thể sản xuất ra những cái gọi là high quality clothes, những đồ ăn, những cái đồ quần áo chất lượng cao, ví dụ cũng như là những cái công ty mà đa quốc gia. Multi là nhiều, đa là nhiều. So multinationals means multinational companies, những công ty đa quốc gia. Tức là sao? Câu 6 này là sao? Những công ty địa phương nhỏ lẻ không thể sản xuất ra được những cái đồ quần áo mà chất lượng cao như là những công ty đa quốc gia được. Okay, number 7. There is still a place for something. Vẫn có một nơi cho cái điều gì đó, tức là sao? Không có bị lỗi thời, không bị loại thải ra. There's still a place for something, which means it is still relevant. It is still relevant, nghe nó vẫn còn hợp lý, vẫn còn liên quan, vẫn còn chưa có bị loại thải ra. It is still relevant. It is not yet obsolete. It is not obsolete. Không có bị lỗi thời, không có bị bỏ. There is still a place for small local restaurant. It is changing world. Vẫn còn có một cái nơi nào đó cho những cái nhà hàng địa phương nhỏ lẻ trong cái thế giới đang thay đổi này. Thanks to the need for people for variety. Cảm ơn tức là nhờ vào á. Thanks to cái gì đó. Nhờ vào cái nhu cầu con người ta là phải có sự đa dạng. The need for variety. Nhu cầu phải có sự đa dạng mới chịu được. Tức là sao? Phải có nhiều thứ để chọn, chứ ít thứ để chọn quá chán quá. So it means people want to have a variety, you know, variety. Nhờ vào cái nhu cầu con người là muốn có nhiều sự lựa chọn, mua nhiều cái sự đa dạng thì mới có chỗ để cho mà những cái công ty nhỏ lẻ, gia đình, nhà hàng nhỏ lẻ nó tồn tại trong thế giới đang thay đổi này. Ý là vậy.
Alright, let's have a listen. Bây giờ các bạn nghe đi đã. Nghe 3 lần nha. Listen 3 times. You will need to listen again on Monday. Các bạn sẽ cần phải nghe lại vào ngày thứ Hai nha. But first, let's just listen. Okay, 23B. 23B. Oh, look, Okay. Try first with 90%, 90% đó. they are building a new coffee shop over there. Oh, look, Ben. They are building a new. Các bạn nghe được không? Can you listen to it? Yes. Okay, great. Okay, let's try again. 90%. Oh, look, Ben. They are building a new coffee shop over there to replace an old local restaurant. Yes. It means that we shall have bland and tasteless coffee to take away every morning instead of a range of local drinks like before. I can see things like this in other places as well. Large multinational food companies are taking over a lot of small eateries now, and I am really sad about it. At this rate, we will all end up eating the same boring foods. I don't think so, Ben. You see, when big companies sell food and drink to people, they have to adapt to suit the tastes of the locals, otherwise their businesses wouldn't survive, would they? So it means changing the recipes to suit different tastes. In the end, I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from. I can see it already happens in some workplaces. With the popularity of multinational corporations these days, worldwide many employees are required to relocate to work in foreign countries. This means that we can see many foreign colleagues working together with us these days. Oh yes, and they bring their own culture and customs with them. I can see in my workplace that my Vietnamese coworkers often bring home-cooked rice and chicken for lunch, while my Korean and Japanese colleagues usually share their kimbap or sushi with me. Whenever I am a bit bored with my own food, I can ask my Indian friends to give me some of theirs in exchange for mine, so it's quite multicultural here. So I think maybe globalization means that we would end up with more choices. Well, but not always though. With the ever-growing multinationals, they have a monopoly over the textile industry, and I have witnessed the closure of many local brands due to their inability to compete. What I mean is, big corporations can produce clothes at a much cheaper price than local markets could ever do. They also produce just a few variants or a few options to choose from. So I think we will all look indistinguishable from each other in the near future. They also pay very low wages to people in the third world and developing countries to create these fast fashion options, endorsing slave labor, and creating massive global waste, just so everyone can buy their t-shirts for $3. I think it's quite debatable though. I think people can still keep their national identity by wearing their traditional dress during festivals or ceremonies. And surely countries would not let big companies take over that market. Besides, many people these days are tired of looking at popular icons of large multinational companies wherever they go, so they search for exotic things whenever they travel. That explains why small dinners in narrow alleys are preferred over fast food restaurants. But then again, for the sake of being quick and convenient, many still opt for those generic food places. We just have to choose to shop ethically and consume with our planet in mind. Okay, now to 80% now. 80 các bạn. Oh look, Ben. They are building a new coffee shop over there to replace an old local restaurant. Yes. It means that we shall have bland and tasteless coffee to take away every morning instead of a range of local drinks like before. I can see things like this in other places as well.
large multinational food companies are taking over a lot of small eateries now, and I am really sad about it. At this rate, we will all end up eating the same boring foods. I don't think so, Ben. You see, when big companies sell food and drink to people, they have to adapt to suit the tastes of the locals, otherwise their businesses wouldn't survive, would they? So it means changing the recipes to suit different tastes. In the end, I think we will end up with a wider variety of food and drink to choose from. I can see it already happens in some workplaces. With the popularity of multinational corporations these days, worldwide many employees are required to relocate to work in foreign countries. This means that we can see many foreign colleagues working together with us these days. Oh yes, and they bring their own culture and customs with them. I can see in my workplace that my Vietnamese coworkers often bring home-cooked rice and chicken for lunch, while my Korean and Japanese colleagues usually share their kimbap or sushi with me. Whenever I am a bit bored with my own food, I can ask my Indian friends to give me some of theirs in exchange for mine, so it's quite multicultural here. So I think maybe globalization means that we would end up with more choices. Well, but not always though. With the ever-growing multinationals, they have a monopoly over the textile industry, and I have witnessed the closure of many local brands due to their inability to compete. What I mean is, big corporations can produce clothes at a much cheaper price than local markets could ever do. They also produce just a few variants or a few options to choose from. So I think we will all look indistinguishable from each other in the near future. They also pay very low wages to people in the third world and developing countries to create these fast fashion options, endorsing slave labor, and creating massive global waste, just so everyone can buy their t-shirts for $3. I think it's quite debatable though. I think people can still keep their national identity by wearing their traditional dress during festivals or ceremonies. And surely countries would not let big companies take over that market. Besides, many people these days are tired of looking at popular icons of large multinational companies wherever they go, so they search for exotic things whenever they travel. That explains why small dinners in narrow alleys are preferred over fast food restaurants. But then again, for the sake of being quick and convenient, many still opt for those generic food places. We just have to choose to shop ethically and consume with our planet in mind. Okay. Khó không mọi người? Is it hard? Yeah. Yes. It is hard. Let's just be honest. It's hard. Khó đấy chứ phải không đâu. Okay, let's Yes. try with 100%. Okay, 100%. Okay, I will not tell you the answer right now, but we will have to go through this one again on Monday. Okay? Thứ hai mình sẽ phải thông qua những cái đoạn này một lần nữa, thì thầy sẽ không nói cho các bạn biết cái câu trả lời liền bây giờ đâu. Okay, so let's okay, we have this part left to do on Monday. Okay, and we have the audio file, the audio script to go through as well on Monday. Thì thứ hai mình sẽ qua cái phần còn lại và cái phần mà đằng sau sách nha, audio script. Okay, any question, class? No. Is this No. topic difficult? Yes. Yeah. Of course, It it should be difficult. Nó nên là phải khó mới được. Should be difficult. Because you are reaching the end topics of this book. Các bạn đang tiến đến những cái chủ đề khó nhất trong cuốn sách này. Okay. God, that's the end of it. Okay, that's the end of my videos.
Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.